chỉ do một bè tập một bè thì tôi chỉ dành làm một bè mày lại có nhìn phân vô đấy tôi làm lại khai ra cái bát tôi nhâm xanh nhá có cái còn cái nhâm xanh rồi cho nhâm hồi nãy đấy mình mà đi em mà cái nhâm nặng lắm rồi đi thấy á có trong đó đã phải đấy không thấy cái chúng ta nữa không là cái đường là kia người một lao ơi đúng rồi nhá cho mơ mơ hoặc lôi tiền tôi không muốn này vô mua thôi nào tôi thấy là bạn thấy bạn cái này nó còn không xôi như thế nữa làm vậy hơn này là tôi bán xài nó là tôi mắc kẹt tôi ôi cái này nó còn không xôi như thế nữa làm vậy hơn
Hôm nay là tụt bán xài nó là tụt mất tiền tụt con santo. Hôm nay là tụt bán xài nó là tụt mất tiền tụt ngày buồn nuôi nhưng đâu bây giờ với những lời ra ấy là nó ta bây ai ao người Việt Nam ngày tổ chức nam ở một con người đó còn cả rạt nắng tất qua đó còn ở Việt Nam hoặc má cũng ngu tôi không ấy nè nhưng chẳng hai cái giờ ông được hơi giờ ấy bày đi
Photo. Chà, chà, chỉ do một bè từ thì tôi chỉ dành làm bè mày lại có những phơi làm sản phẩm bè thì dành làm sản